Hàng ngày trên thế giới có rất nhiều phát minh vĩ đại được tạo ra nhằm mục đích đơn giản hóa và tiết kiệm thời gian hơn trong cuộc sống. Quý vị có biết công việc chiếm nhiều thời gian nhất? Đó chính là nấu bếp. Chúng ta có quá nhiều việc để làm trong gian bếp xinh xắn. Vì vậy, để có thể tiết kiệm thời gian cho các bạn nội trợ, chúng tôi giới thiệu đến quý vị và các bạn một sản phẩm vô cùng tiện ích, đảm bảo các bạn sẽ thích nó ngay từ cái nhìn đầu tiên. Đó chính là sản phẩm máy thái sợi củ quả 3A kiểu que tay do công ty cổ phần đầu tư Tuấn Tú sản xuất và phân phối trên thị trường Việt Nam. Máy thái sợi củ quả 3A dạng que tay sử dụng phù hợp cho các hộ gia đình, các bếp ăn nhỏ. Máy được thiết kế bằng chất liệu inox sáng, lưỡi cắt bằng thép không rỉ nên rất sắc bén. Máy có kết cấu đơn giản, trọng lượng gọn nhẹ, dễ dàng vệ sinh sau mỗi lần sử dụng. Khi sử dụng máy, quý vị có thể tự tạo được các món ăn ngon từ các loại củ quả đã thái. Đặc biệt, máy còn có thể cắt được các lát củ to nhỏ hay dạng sợi, phù hợp với từng món ăn và ý thích của người sử dụng, giúp cho các món ăn trong bữa ăn của bạn trở nên đặc biệt hơn. Máy có năng suất 50 kg/h và có trọng lượng rất nhẹ, chỉ 4 kg. Máy thái sợi củ quả 3A vận hành đơn giản, không sử dụng điện, đảm bảo an toàn cho người sử dụng và là thiết bị rất tiện ích cho các đầu bếp, nhà hàng, quán ăn. Để đặt mua máy và biết thêm chi tiết về sản phẩm, quý khách hàng vui lòng liên hệ số điện thoại hoặc truy cập website www.maichannui.com. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình lần sau.